Ở cuối tập 44, sau khi 5 tên lão tổ xuất hiện, ngay lập tức Vương Lâm liền cùng một tên trong số đó giao chiến. Một lát sau, hai bên dừng lại, tên kia nhìn Vương Lâm hỏi: "Các hạ là ai? Có mục đích gì xin nói thẳng." Nghe thế, Vương Lâm ánh mắt băng lãnh đáp: "Ta muốn Vân Thiên Tông." Lời Vương Lâm vừa dứt, sợi thiên kiếp đỏ rực liền xuất hiện. Sau đó, sợi thiên kiếp liền phóng thẳng lên cao, dị tượng cũng liền xuất hiện, chứng kiến thiên kiếp ập xuống, 5 tên lão tổ cùng tất cả mọi người đều không khỏi sợ hãi. Ngay lập tức, bọn họ liền nói Vương Lâm dừng lại, mình muốn bàn luận. Đáng tiếc, Vương Lâm lại không cho phép họ làm như thế. Chỉ trong tích tắc, Vương Lâm đã lao lên, cực cảnh thần thức phóng ra, cầm cấm phiên trong tay, Vương Lâm liền đánh thẳng vào người Trầm Bách Lương. Dính một đòn này, Trầm Bách Lương thổ huyết lập tức ngồi xuống kháng cự lại cực cảnh trong cơ thể. Tuy nhiên, Vương Lâm chưa dừng lại, tích tắc sau đã lao tới vị trí của một tên khác, dùng cấm phiên bao trùm lấy cơ thể hắn ta và giam cầm bên trong. Tới đây, Vương Lâm mới dừng lại, vẫy nhẹ tay liền thu sợi thiên kiếp lại, nhìn 3 tên lão tổ còn sống, anh ấy thanh âm vang lên nói: "Hiện tại chỉ còn lại 3 người các ngươi, dù cho các ngươi có liên thủ, ta cũng tự tin lấy mạng từng người một, giao ra hồn huyết, nếu không..." "Không được, lão phu tu hành hơn ngàn năm, chưa từng giao ra huyết hồn cho ai. Nếu không giao ra hồn huyết, chớ trách tại hạ vô tình." Dứt lời, Vương Lâm vẫy tay, Hứa Lập Quốc cùng đệ nhị ma đầu xuất hiện. Đồng thời, Trầm Bách Lương đang ngồi, cực cảnh bỗng nhiên phá tan đại não của hắn. Cứ thế, tên kia ngã gục, một tên lão tổ bỏ mạng. Nhìn đám người kia, Vương Lâm nói tiếp: "Giao ra huyết hồn, 500 năm sau, ta tự nhiên sẽ trả lại. Hy vọng các hạ sẽ không nuốt lời." Dứt lời, một trong số 4 tên đã hành động, huyết hồn trên trán liền bay về phía Vương Lâm. Kế tiếp, hai người kia cũng lần lượt làm theo. Cuối cùng, Vương Lâm cũng thu đủ 4 giọt hồn huyết của 4 tên lão tổ vào trong tay. Sau đó, nhìn xuống phía dưới, Vương Lâm lạnh lùng nói: "Tất cả kết đan kỳ tu sĩ trở lên đều phải giao ra huyết hồn, không ngoại trừ bất cứ kẻ nào." Nghe vậy, đám người kia phải lập tức làm theo. Xong xuôi, nhìn đám người tông phái khác, Vương Lâm gằn giọng quát: "Không tiễn!" Thấy thế, đám người kia như chim non được thả ra, cấp tốc bay đi không quay đầu lại. Nhìn bọn họ rời đi, Vương Lâm liền nói với đám lão tổ mình phải bế quan. Sau đó, ôm Lý Mộ Uyển trong tay, Vương Lâm cũng lập tức rời đi khỏi nơi này. Thoáng cái, hai người đã đi vào Nam Uyển. Sau khi đến đây, Lý Mộ Uyển đang định mở miệng thì Vương Lâm tái nhợt phun ra một ngụm máu, thân mình không kìm được run rẩy mấy cái. Tới đây, Vương Lâm gấp gáp nói: "Ta muốn bế quan mấy ngày, hộ pháp cho ta." Dứt lời, Vương Lâm liền điểm lên mi tâm và tiến vào Tinh Nghịch Châu. Ở bên trong, Vương Lâm liền tiến hành thổ nạp khôi phục lại năng lượng. Thì ra lúc trước, Vương Lâm vẫn chưa hoàn toàn kết anh thành công. Trong quá trình hợp nhất, Vương Lâm đã miễn cưỡng để phân thân thay thế Nguyên Anh, vì thế nó mới giúp bản tôn đạt đến Nguyên Anh kỳ. Cũng vì chuyện này, mỗi lần sử dụng cực cảnh thần thức đều tiêu hao rất nhiều năng lượng. Không lâu sau, Vương Lâm tỉnh lại, vừa trở ra bên ngoài, Lý Mộ Uyển liền chạy tới hỏi: "Sư huynh, huynh đã khá hơn nhiều chưa?" "Không có đáng ngại cả." "Có phải là khi kết anh đã xuất hiện biến cố đúng không?" "Vương Lâm, ta muốn nghe huynh nói thật." Nghe Lý Mộ Uyển hỏi thế, Vương Lâm thở dài, anh ấy liền nói cho nàng biết về quá khứ và mối thù của mình. Nghe xong, đôi mắt của Lý Mộ Uyển chợt rưng rưng, thanh âm vang lên nói: "Hiện tại huynh phải trở về Triệu Quốc sao?" "Đúng vậy, lần này trở về, ta muốn khiến cho đằng gia máu chảy thành sông, người hãy cùng ta trở về. Mỗi lần huynh sử dụng cực cảnh tiêu hao rất nhiều nguyên anh tinh khí, ta nghĩ ta sẽ ở lại nghiên cứu ra một viên lục phẩm đan dược giúp huynh giải quyết vấn đề này." "Cô có chắc không?" "Huynh đưa hồn huyết của đám người kia cho ta thì sẽ không phải lo lắng cho ta nữa, ta sẽ đưa Vân Thiên Tông trở thành tông phái luyện đan cho một mình huynh." "Nếu là tứ cấp tu chân quốc tới đây, cô sẽ xử lý thế nào?" "Chỉ cần giao nộp linh đan đúng kỳ hạn, hết thảy đều không có vấn đề gì cả, huynh yên tâm, ta tự xử lý được." Nghe Lý Mộ Uyển kiên quyết như thế, Vương Lâm không nói gì, lập tức lấy ra đệ nhị ma đầu, anh ấy nhìn nó nói: "Từ nay về sau, người luôn theo sát thủ hộ bên ngoài nàng, người nhớ kỹ chưa?" Nghe vậy, đệ nhị ma đầu nhìn Lý Mộ Uyển một cái, rồi hóa thành tia sáng rồi chui vào mi tâm của nàng. Làm xong, Vương Lâm đưa cấm phiên cho nàng rồi nói: "Pháp bảo này nếu ngươi dùng tốt, cho dù gặp được hóa thần kỳ tu sĩ cũng có thể tự bảo vệ được." Dứt lời, Vương Lâm liền sai người gọi 4 tên Nguyên Anh lão tổ đến. Không lâu sau, khi đám người kia có mặt, nói vài lời, Vương Lâm liền đưa hồn huyết của họ cho Lý Mộ Uyển. Thấy thế, Lý Mộ Uyển liền nhìn 4 người kia và lấy ra cho họ một viên Thọ Nguyên đan. Nhìn nó, 4 người kia hiểu Vương Lâm phải rời đi, bọn họ hứa với Vương Lâm sẽ bảo vệ cho Lý Mộ Uyển an toàn. Đợi sau khi mọi người rời khỏi, Vương Lâm thở sâu, trầm giọng nói: "Ngồi xuống đi, ta giúp cô lấy lại thọ nguyên sau này kết anh." Làm xong, Vương Lâm lại tiếp tục tiến hành chế tạo một cái cấm phiên khác. Tuy nhiên, vì sợ thiên kiếp đánh xuống, đạo cấm chế cuối cùng anh ấy vẫn chưa khắc lên nó. Không lâu sau, vào một ngày đẹp trời, Vương Lâm cũng nói lời chia tay Lý Mộ Uyển rồi rời đi. Đến đây thì hết tập 45 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại.